Xin chào các anh chị chủ trường. Việc mua sản phẩm là một công đoạn đương nhiên và quan trọng và bậc nhất của hoạt động kinh doanh giáo dục. Quyết định mua một sản phẩm của một đơn vị trong nước hoặc là nước ngoài về, nó không phải là một quyết định được đưa ra trong một sớm một chiều. Bởi vì sản phẩm của doanh nghiệp gắn liền với cái thành quả đầu ra của người học và mô hình kinh doanh. Nên chủ trường cần phải đầu tư thời gian và xem xét một cách thấu đáo khi lựa chọn sản phẩm. Và sau đây là một số cái chia sẻ về mặt bất lợi cần lưu ý khi chúng ta mua một cái sản phẩm về cho trường mình các anh chị ha. Thì cái chia sẻ đầu tiên liên quan đến cái tính không vĩnh viễn của hợp đồng. Khi hợp đồng mua sản phẩm kết thúc, cả bên trường mình và bên bán đó có quyền không gia hạn hợp đồng khi không vui vẻ với nhau. Cho nên nhưng mà khi mà không sử dụng được thương hiệu nữa, có nghĩa là bên mình nè phải tốn rất nhiều chi phí để xây dựng lại thương hiệu từ đầu. Ví dụ chi phí chạy marketing, làm lại bản nhận diện thương hiệu mới vân vân. Và thay đổi cái tài liệu học nhiều lần cũng làm lung lạc cái niềm tin của khách hàng về chất lượng sản phẩm. Và điều quan trọng nhất là bên bán đó họ sản xuất ra cái giáo trình cái sản phẩm của họ. Họ không hề bàn trước với cái bên bán tiếp theo mà chúng ta mua. Cho nên hai cái giáo trình khác nhau, hai lộ trình khác nhau có thể xảy ra cái sự chênh lệch về kiến thức, người ta gọi là mất cân bằng tự nhiên, mà điều này không nằm ở lỗi của người học. Như vậy, việc chia tay sau một thời gian hợp tác là chuyện hoàn toàn bình thường nếu như mà không thể nào tiếp tục hàn gắn. Thì các anh chị, chủ trường cần phải chuẩn bị cho mình cái phương án dự phòng. Dự phòng chúng ta hãy tính toán cái mức độ hoàn thành lộ trình cũ của tất cả các học viên. Sau đó khi mà áp dụng thì chúng ta áp dụng cuốn chiếu thôi các anh chị ha. Và chúng ta có kế hoạch truyền thông dài hạn với người học, với phụ huynh. Và có các cái giải pháp cho những cái phản ứng mạnh mẽ của khách hàng. Ví dụ như là trong trường hợp khách hàng muốn hoàn phí chẳng hạn. Rồi, cái chia sẻ thứ hai đó là cái năng lực của bên bán. Vì sao điều này rất quan trọng? Cực kỳ quan trọng luôn, bởi vì nếu như năng lực của bên bán mà kém á, nó rất dễ xảy ra cái tình trạng là mang con bỏ chợ. Vậy thì để cái tình trạng mang con bỏ chợ này nó không xảy ra, hạn chế xảy ra thì chúng ta cần xem xét điều gì khi mà mua? Có 3 ý ở đây các anh chị ha. Ý đầu tiên là cái năng lực nhân bản nhanh. Năng lực này là cái khả năng mà bên bán á, họ phải chuyển tải được cái kiến thức, họ có cái khả năng hướng dẫn về cơ cấu hoạt động, hướng dẫn đào tạo bên mua một cách bài bản và trong thời gian ngắn nha. Còn nếu như sản phẩm của bên bán mà phức tạp, họ không làm được cái điều này thì cái bên mua đó là các chủ trường đã phải có hiểu biết về ngành giáo dục. Ý thứ hai là về khả năng kiểm soát nhất quán. Điều này cực kỳ quan trọng khi mà các anh chị mua sản phẩm không độc quyền về mặt lãnh thổ. Có rất nhiều người khác, các chủ trường khác cũng mua sản phẩm của bên bán này. Như vậy thì các anh chị phải xem coi thử là bên bán có xây dựng cái hệ thống đánh giá và kiểm soát chất lượng, có tính đồng nhất của hệ thống nhằm bảo đảm là tất cả các bên mua đều thực hiện đúng và nghiêm túc các cái quy định đã thỏa thuận hay không. Để chắc chắn rằng mọi người đang làm theo tinh thần là bảo vệ cái thương hiệu như anh em ruột trong cùng một gia đình bảo vệ nhau. Hứm. Rồi, ý thứ ba là hỗ trợ gọn. Cái tốc độ hỗ trợ rất quan trọng các anh chị. Ngay cả cái việc mà sai ngữ pháp, sai chính tả đó mà các anh chị muốn mà thay đổi trong cái giáo trình tiếp theo ha, thì nó cũng tốn rất nhiều thời gian. Cho nên á là chúng ta cần thương lượng về quy trình nè, về các cái deadline chỉnh sửa hoặc update các cái hạng mục. Và chúng ta phải xem coi thử là bên bán có các cái chính sách, cái quy trình hoạt động hệ thống, rồi, mọi thứ hỗ trợ cho chúng ta một cách bài bản hay không. Để làm chi? Để có thể dễ dàng và nhanh chóng nhân bản, hỗ trợ với cái tỷ lệ sai biệt về chất lượng là ít nhất. Ừm, rồi cái chia sẻ thứ ba là liên quan đến cái các cái giới hạn, các cái giới hạn khi mà mua một sản phẩm. Khi chúng ta mua một sản phẩm là chúng ta muốn, kế thừa, ờ, cái, cái thương hiệu, chúng ta muốn đứng trên vai của một cái thương hiệu đã hoạt động giả sử trong nhiều năm để mình có thể kế thừa các cái bí mật trong ngành, để mình bớt trả giá và, chúng ta bớt phải thử và sai. Chúng ta muốn khai thác cái kinh nghiệm trực tiếp, mà đã có giá trị nhiều năm của các cái chủ trường trước đó để mình giúp tăng cường cái cơ hội thành công cho cái ngành cho cái kinh doanh của mình. Nhưng nó có những cái giới hạn mà chúng ta cần phải biết, đó là với một cái thương hiệu thì cái khả năng
Hạn chế về khả năng sáng tạo là lớn. Vì sao ạ? Bởi vì một cái sản phẩm nhượng quyền đã có thương hiệu xác định trước, nên là những cái sáng tạo như là bên mình muốn điều chỉnh bổ sung cho phù hợp với mô hình kinh doanh của mình thì nó có thể là không được chấp nhận. Cho nên hoặc là chấp nhận rất là hạn chế, cho nên chúng ta khi đi mua một sản phẩm chúng ta phải có sẵn một cái khung lộ trình, khung xương lộ trình, và điều quan trọng chúng ta phải lượng hóa nha các anh chị, lượng hóa tất cả kết quả đầu ra và chúng ta đánh giá cái sản phẩm mà chúng ta chuẩn bị mua đó dựa trên cái khung của mình đã tính toán ra. Rồi, ý thứ hai là ý khác biệt về văn hóa, chúng ta cực kỳ quan tâm đến điều này. Trước đây tôi có làm với một cái đơn vị là bên Ả Rập đó, thì khi mà các anh chị cũng biết là phụ nữ, hình ảnh, thông điệp, chủ đề liên quan đến phụ nữ thì nó rất là nhạy cảm, cho nên là bởi vì nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái tôn giáo chính trị. Chính vì vậy khi mà chúng ta mua một cái sản phẩm thì ở cái nước Việt Nam của mình, các anh chị cũng cần phải xem thử là những cái chủ đề, những cái hình ảnh, những cái thông điệp ở trong cái giáo trình của người ta có phù hợp với cái văn hóa của mình hay không, để chúng ta yêu cầu điều chỉnh ngay từ đầu các anh chị ha. Rồi, cái ý thứ ba là ý sản phẩm bắn chéo. Các anh chị cần lưu tư tâm đến cái điều là cái vùng á, hạn chế về vùng được hoạt động và những cái sản phẩm các anh chị có thể bán kèm hoặc là không được bán kèm các anh chị nha. Rồi, cái chia sẻ thứ tư của tôi sẽ liên quan đến cái sự cố nhập tài liệu và công cụ học. Cái điều này á, thì nó cũng ít khi xảy ra. Các anh chị biết sự cố của tàu Evergreen rồi đúng không ạ? Nhưng mà ít nhiều gì thì trong quá trình nếu các anh chị mua sản phẩm từ nước ngoài về mà người ta không cho các anh chị in tài liệu học hoặc là công cụ học tại Việt Nam này, mà các anh chị phải mua từng đợt để mình đỡ cái chi phí tồn kho đó. Rồi các cái chi phí khác thì các anh chị mua từng đợt một, mà mua từng đợt một á, nếu các anh chị mua cái sản phẩm của nước ngoài về thì nó phải có thời gian quá cảnh, ờ, rất là mất thời gian, cho nên á cho dù các anh chị có lý do hợp lý đi nữa nhưng các anh chị không thể nào đưa công cụ học và tài liệu học cho khách hàng, khi khách hàng mua hàng của các anh chị thì khách hàng vẫn đánh giá về cái năng lực kiểm soát rủi ro của doanh nghiệp các anh chị và chọn là có tin, có tiếp tục hay không. Cho nên á là chúng ta phải tính toán đến cái thời gian quá cảnh, tính toán tồn kho, số lượng khách hàng mới, số liệu khách hàng tái tục. Chúng ta đặt hàng dự trữ trước 30% so với cái lộ trình đang xảy ra và cái số lượng đang có tại trường của các anh chị nha. Rồi, cái ý thứ năm đó là cái chia sẻ từ kinh nghiệm, là tôi thấy là nên buôn có bạn bán có phường, có chòm có xóm có làng thì mới vui ha. Như vậy thì các anh chị thử nghĩ xem, nếu như các anh chị nhượng quyền, độc quyền từ một cái đơn vị thì nghĩa là các anh chị sẽ độc quyền luôn trên cái lãnh thổ đó. Nhưng điều gì xảy ra nếu như các anh chị không mua sản phẩm độc quyền trên cái lãnh thổ Việt Nam, mà sẽ có nhiều cái người khác cũng đang kinh doanh cùng cái sản phẩm của các anh chị như vậy, bên bán họ được quyền bán cho nhiều người khác nữa. Tôi đã từng chứng kiến là một cái sản phẩm họ bán cách nhau cho nhiều chủ khác nhau có vài km thôi, dẫn đến cái tình trạng xảy ra là cạnh tranh gần, và điều này dễ dẫn đến phá giá, nó gia tăng cái sự trì hoãn cũng như là sự so sánh của khách hàng, vì khách hàng có nhiều sự lựa chọn. Cho nên để việc mua cái bản quyền mang lại nhiều lợi ích nhất cho cái người mua thì nên có cái giao dịch thường xuyên định kỳ giữa những người mua với nhau, để cho chúng ta có cái thông tin qua lại thường xuyên, thẳng thắn với nhau, để tránh cái việc là cạnh tranh phá giá. Điều này ảnh hưởng không tốt cho tất cả các bên. Rồi, ý thứ sáu cũng là cái chia sẻ cuối cùng, đó là về phong cách thương lượng các anh chị. Một điều á, có vẻ nghịch lý là trong giao dịch bản quyền đó, các cái đối tác châu Á nha, tỏ ra rắn hơn và đòi tiền bản quyền là cao hơn đó. Các cái đơn vị này á, thường là họ đã có cái điều tra khá kỹ lưỡng về sức mua của thị trường Việt Nam rồi, về cái độ nóng của cái thương hiệu giáo dục châu Á qua báo chí Việt Nam, nên là họ thường tỏ ra rất là tự tin khi ra giá. Ngược lại thì các cái đối tác là châu Âu hay là Mỹ, họ thường bày tỏ cái sự ưu ái với một cái thị trường mà họ nghĩ rằng sức mua là chưa có lớn lắm. Cũng có thể là họ coi phong cách đầu tư của họ là họ đầu tư lâu ăn thì ăn lâu, họ đầu tư theo chiều sâu, giống như là trước mắt thì mở rộng thị trường, tìm kiếm khách hàng, rồi sau đó mới tính đến cái lợi nhuận từ việc bán bản quyền vậy đó. Cho nên các anh chị chủ trường đừng nóng vội muốn lấy hàng hot mà tự nhượng bộ và nâng giá lên nha. Chúng ta hãy cho đối tác thấy cái bức tranh kinh doanh được tính toán kỹ lưỡng, cho đối tác thấy cái sự an toàn và phát triển mạnh về thương hiệu khi anh chị là người nắm giữ nó nha. Rồi, vậy thì tóm lại chúng ta những cái điều mà tôi chia sẻ nó cũng không hẳn là ưu điểm hay nhược điểm đâu, mà đây là những cái bất lợi và những cái lợi thế, nó đóng vai trò là một phần trong cái quá trình mà chúng ta mua một cái sản phẩm của ai đó về.
Ờ, và tôi chia sẻ với các anh chị, những cái, ờ, bất lợi mà thường bị, bỏ quên trong cái quá trình mà chúng ta thương lượng với nhau. Như vậy thì chúng ta hãy cân nhắc những cái bất lợi này để xem các anh chị, đây có phải là cái con đường phù hợp với các anh chị hay không? Và nếu mà là phù hợp các anh chị mua thì các anh chị cần lưu ý đến đến nó ha. Xin cảm ơn các anh chị đã theo dõi kênh và, chọn, subscribe cho kênh trong rất là nhiều kênh khác. Xin chào các anh chị và chúc cho các anh chị thành công.